Cặp đôi Brazil gây sốt với câu nói 4 tháng ở Thái Lan không bằng 4 ngày ở Việt Nam. Tại sao một cặp đôi từng sống 4 tháng ở Thái Lan lại nói rằng chỉ cần 4 ngày ở Việt Nam đã khiến họ thay đổi mọi suy nghĩ? Điều gì ở Việt Nam khiến họ choáng ngợp? Là ẩm thực với những món ăn đánh gục mọi vị giác? Là giao thông loạn xạ nhưng đầy sức sống? Là con người với nụ cười thân thiện làm tan chảy mọi khoảng cách? Hay là một thứ gì đó không thể lý giải bằng lời? Và vì sao chính họ, những người từng đi qua hàng chục quốc gia, từ châu Âu hoa lệ đến châu Á sôi động, lại thừa nhận Việt Nam là nơi họ muốn gắn bó lâu dài? Trong video này, mình sẽ kể lại toàn bộ hành trình của cặp đôi Brazil qua video YouTube đình đám có tiêu đề "Chúng tôi đã đến Việt Nam, những ấn tượng ban đầu". Từ khoảnh khắc đầu tiên bước xuống sân bay Tân Sơn Nhất đến những cú sốc văn hóa khiến họ ngã ngửa. Rồi cú sốc không từ một nồi lẩu chay đặc biệt cho đến một quyết định táo bạo khiến cả cộng đồng mạng phải thốt lên, đây chính là sức mạnh mềm của Việt Nam. Các bạn ơi, hãy chuẩn bị tinh thần, vì chúng ta sắp bước vào một chuyến phiêu lưu đầy cảm xúc, nơi mà đất nước hình chữ S đã hạ gục trái tim của hai du khách Brazil. Bật loa lên xe nào, bùng nổ thôi. Ngay khi bước ra khỏi máy bay, cặp đôi này đối mặt với thử thách đầu tiên, hàng rào nhập cảnh. Dù đã chu du qua hơn 10 quốc gia, từ những con phố cổ kính ở Anh Quốc đến những khu chợ tấp nập ở Ấn Độ, họ vẫn không thể giấu nổi sự hồi hộp. Mỗi lần đứng trước quầy hải quan, tim tôi đập thình thịch như sắp nhảy ra ngoài. Họ cười lớn. Với visa đã chuẩn bị sẵn, họ giơ hộ chiếu lên, nín thở chờ đợi, và rồi bùm. Con dấu chào mừng đến Việt Nam được đóng lên hộ chiếu, và họ hét lên sung sướng, chúng ta đã ở Việt Nam rồi. Cảm giác ấy, các bạn, chẳng phải giống như khi chúng ta lần đầu đặt chân đến một vùng đất mới, vừa lạ lẫm vừa phấn khích sao? Họ kể rằng dù đã quen với việc nhập cảnh ở nhiều nước, Việt Nam vẫn mang đến một cảm giác đặc biệt. Mọi thứ diễn ra nhanh gọn, nhưng vẫn hồi hộp đến phát điên, họ chia sẻ. Chỉ vài phút sau, họ chính thức đặt chân lên đất Việt, sẵn sàng lao vào một cuộc phiêu lưu mới. Và các bạn biết không, chính khoảnh khắc này đã đánh dấu sự khởi đầu cho tình yêu của họ với Việt Nam, một tình yêu mà sau này họ gọi là không thể lý giải bằng lời. Ngạc nhiên với ngôn ngữ Việt. Điều đầu tiên khiến cặp đôi Brazil bất ngờ là bảng chữ cái tiếng Việt. Họ bảo rằng chữ Việt nhìn giống y chang bảng chữ cái ở Brazil, khác xa chữ Thái Lan mà họ ví như chữ ngoài hành tinh. Nhìn mấy biển hiệu ở sân bay, tôi cứ tưởng mình đang đọc tiếng Bồ Đào Nha, họ cười. Và đúng thế thật. Nhờ thời kỳ thuộc địa Pháp, tiếng Việt của chúng ta dùng bảng chữ cái Latin, thêm những dấu sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng để tạo nên nét độc đáo. Cặp đôi này hào hứng nói, phải học ngay vài từ tiếng Việt như xin chào, sim chau và cảm ơn, come on. Dù phát âm của họ hơi lệch sóng, nghe mà mình phải bật cười vì dễ thương, sự nhiệt tình muốn hòa mình vào văn hóa Việt thật sự làm mình thấy ấm lòng. Họ còn nhận xét rằng chính ảnh hưởng của Pháp đã khiến tiếng Việt khác biệt so với các nước láng giềng như Thái Lan hay Lào. Ở Thái Lan, tôi nhìn bảng chữ cái mà cứ như giải câu đố. Còn ở đây, tôi cảm thấy gần gũi hơn, như thể mình đang ở một nơi vừa lạ vừa quen, họ chia sẻ. Họ bắt đầu tập nói những từ như xin chào và cảm ơn, và dù phát âm sai bét, nụ cười rạng rỡ của họ cho thấy sự háo hức muốn kết nối với người Việt. Ra khỏi sân bay, họ lập tức đối mặt với một nhiệm vụ khác, đổi tiền. Với một ít bạt Thái Lan còn sót lại từ chuyến đi trước, họ tìm đến các quầy đổi tiền ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và đây là lúc họ phát hiện ra một bí kíp mà bất kỳ du khách nào đến Việt Nam cũng nên khắc cốt ghi tâm, luôn so sánh tỷ giá đổi tiền. Họ đi qua 6-8 quầy, từ quầy đầu tiên với tỷ giá hơi hớ đến quầy cuối cùng với tỷ giá tốt nhất. Chúng tôi suýt đổi ở quầy thứ hai, nhưng may mà kiên nhẫn đi đến quầy cuối, tiết kiệm được cả đống tiền, họ hào hứng chia sẻ. Cơn lốc giao thông, vương quốc xe máy của Việt Nam. Nếu có một thứ khiến bất kỳ du khách nào đến Việt Nam cũng phải há hốc mồm, thì đó chính là giao thông. Cặp đôi Brazil này không phải ngoại lệ. Vừa bước ra khỏi sân bay, họ đã bị choáng ngợp bởi biển xe máy trên đường phố Sài Gòn. Trời ơi, hỗn loạn hết sức. Có tới 50 triệu chiếc xe máy cho 100 triệu dân, nghĩa là cứ 2 người thì có một chiếc xe, họ thốt lên. Các bạn ơi, nghe mà tự hào ghê, đúng là Việt Nam, vương quốc xe máy có 102. Họ nhận xét rằng giao thông Việt Nam tuy điên rồ nhưng lại có một sự quy củ kỳ lạ. Không như ở Ấn Độ, nơi mà họ mô tả là buzina kêu inh ỏi, ồn ào đến phát điên, ở Việt Nam, mọi người lướt qua nhau trong gang tấc mà không cần bóp còi liên tục. Xe máy ở đây như nước chảy, chen lấn nhau mà không va chạm, đúng là kỳ diệu, họ kinh ngạc. Họ còn phát hiện ra rằng người Việt lái xe bên phải, giống Brazil, chứ không phải bên trái như Thái Lan hay các nước theo màn Anh mà họ từng đi qua. Ít nhất là chúng tôi không phải học lại cách lái xe, họ cười lớn.
đánh thức vị giác với ẩm thực Việt Nam. Nếu giao thông là cú sốc đầu tiên, thì ẩm thực Việt Nam chính là cú knock out khiến cặp đôi Brazil thốt lên 4 tháng ở Thái Lan không bằng 4 ngày ở đây. Hãy cùng mình điểm qua những món ăn đã khiến họ điêu đứng. Ngay tối đầu tiên ở Sài Gòn, cặp đôi này lao ra đường để tìm một trải nghiệm ẩm thực đúng chất Việt. Và họ đã chọn gì? Lẩu, món ăn mà bất kỳ người Việt nào cũng tự hào. Vì không ăn thịt, họ gọi một nồi lẩu chay với nấm, đậu hũ, rau củ và mì. Cảnh họ ngồi quanh nồi lẩu với ngọn lửa nhỏ tí xíu cháy ở giữa bàn, thật sự khiến mình muốn nhảy vào màn hình để ăn cùng. Họ mô tả lẩu Việt Nam là một trải nghiệm siêu độc đáo. Nồi lẩu được mang ra với nước dùng thơm lừng, kèm theo một đĩa rau xanh mướt, nấm đủ loại, shimeji, shiitake, đậu hũ và cọng mì vàng óng. Họ bật cười khi thấy thực đơn có món lẩu penis bò, một món lạ lẫm khiến họ há hốc mồm. Trời ơi, người Việt ăn cả cái này sao? Họ đùa. Nhưng vì là lẩu chay, họ chỉ tập trung vào rau và nấm. Điều khiến họ bất ngờ là nước dùng đậm đà, khác với lo lắng ban đầu rằng chỉ có rau thì sẽ nhạt. Ngon tuyệt, đúng chuẩn đồ ăn Việt, vừa tươi vừa đậm vị, họ khen. Họ còn ngạc nhiên khi thấy một đĩa mato, các loại rau lá mà họ ví như lá cây, nhưng khi cho vào nồi lẩu, tất cả hòa quyện thành một hương vị khó quên. Tổng chi phí cho nồi lẩu và 2 ly bia Tiger là khoảng 300.000 đồng, khoảng 60 reais, mà họ bảo là đủ cho cả tá người ăn. Nhưng có một chi tiết siêu hài, họ thử uống bia Tiger với đá, một thói quen phổ biến ở Việt Nam, nhưng rồi nhăn mặt, trời ơi, bia loãng hết, không ngon bằng bia thường. Họ kể rằng ở Thái Lan, họ cũng từng thử bia với đá, nhưng vẫn không quen. Người Việt uống bia đá thấy bình thường, còn chúng tôi thì chỉ muốn uống bia lạnh thôi. Họ cười. Sáng hôm sau, cặp đôi tiếp tục hành trình ăn sập Việt Nam với hai loại cà phê siêu đặc trưng, cà phê trứng và cà phê dừa. Họ gọi cà phê trứng, cà phê trộn với lòng đỏ trứng, sữa đặc và cà phê đậm và cà phê dừa, cà phê hòa quyện với vị dừa béo ngậy. Kết quả, họ gần như hét lên vì ngon. Cà phê trứng được họ mô tả là có vị trứng rõ rệt nhưng vẫn ngon tuyệt vời, như thể họ đang uống một ly cà phê kết hợp với kem trứng béo ngậy. Tôi không ngờ trứng lại hợp với cà phê đến thế, họ trầm trồ. Cà phê dừa thì được ví như một ly smoothie mát lạnh, vừa có vị cà phê vừa có vị dừa. Họ ngạc nhiên khi biết Việt Nam là nước xuất khẩu cà phê lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Brazil quê nhà của họ. Việt Nam nhỏ như một bang của Brazil, nhưng sản xuất cà phê nhiều đến không tưởng. Cà phê ở đây đúng là đỉnh cao, họ nhận xét. Điều làm mình tự hào là họ trả tiền cà phê bằng thẻ, nhận xét rằng Việt Nam chấp nhận thanh toán thẻ nhiều hơn cả Thái Lan. Ở Thái Lan, muốn trả thẻ là cả một vấn đề, còn ở đây thì hiện đại hơn nhiều, họ nói. Không thể bỏ qua bánh mì, món ăn sáng quốc dân của người Việt. Họ mua 2 ổ bánh mì với nhân phô mai xanh và trứng, giá chỉ 12.000 đồng mỗi ổ, chưa tới 3 reais. Họ mô tả bánh mì là hơi ngọt, hơi mặn, không quá đặc biệt nhưng ngon vì đang đói. Điều thú vị là họ phát hiện ra các loại nhân độc lạ như bánh mì sầu riêng hay bánh mì dừa với nho. Người Việt đúng là bậc thầy trong việc biến một ổ bánh mì thành một tác phẩm, họ trầm trồ. Họ còn kể rằng ở một quán bánh mì, họ thấy người bán cười tươi, hướng dẫn họ cách ăn, khiến họ cảm thấy như đang ở nhà. Họ nhấn mạnh rằng người Việt ăn uống rất lành mạnh. Với chế độ ăn nhiều rau củ tươi, ít đồ chiên xào, Việt Nam được xem là một trong những quốc gia có tỷ lệ béo phì thấp nhất thế giới. Chúng tôi thấy một quán Burger King ở sân bay, nhưng ngoài ra chẳng thấy fast food đâu cả. Người Việt ăn đồ tươi, mới hái, đúng là đồ ăn thật, họ nhận xét. Khám phá Sài Gòn, thành phố không ngủ. Cặp đôi Brazil không chỉ dừng lại ở việc ăn uống. Họ lao ngay vào việc khám phá Sài Gòn, và những gì họ thấy đã khiến họ phải thốt lên, đây là Bangkok thứ hai, nhưng mang đậm chất Việt Nam. Ngay khi bước ra khỏi chỗ ở, họ nhận ra một điều, vỉa hè ở Sài Gòn không phải để đi bộ. Vỉa hè đầy xe máy, bàn ghế nhỏ xíu của các quán ăn, khiến họ phải đi xuống lòng đường. Giống hệt Thái Lan, nhưng ở đây còn đỉnh hơn, họ cười lớn. Những chiếc bàn ghế nhỏ tí, mà họ gọi là baby size, làm họ thích thú vì sự dễ thương và độc đáo. Người Việt ngồi ăn lẩu, uống bia trên những chiếc ghế nhỏ xinh, đúng là một nét văn hóa không lẫn vào đâu được, họ nhận xét. Họ còn thấy những người bán hàng rong đội nón lá, những chiếc xe đẩy đầy hoa quả và những quán cà phê vỉa hè tấp nập, tất cả tạo nên một bức tranh Sài Gòn sống động. Họ ghé qua phố Bùi Viện, khu phố Tây nổi tiếng của Sài Gòn, nơi được ví như Khao San Road của Thái Lan. Dù đi vào ban ngày, họ đã cảm nhận được sự sôi động tiềm tàng của khu phố này, với các quán bar, sân khấu nhỏ và không khí điên cuồng về đêm. Chúng tôi thấy một tấm biển lớn ghi tên phố,
và mọi người bảo ban đêm ở đây như một bữa tiệc, họ nói. Tuy nhiên, họ hài hước chia sẻ rằng sẽ không quay video ở đây vì sợ YouTube không duyệt nội dung liên quan đến nightlife. YouTube mà thấy chúng tôi quay phố đêm là xong phim luôn, họ đùa. Các bạn thấy chưa, đúng là YouTuber chuyên nghiệp, biết cách giữ kênh sạch mà. Để hòa mình vào nhịp sống Sài Gòn, cặp đôi thuê xe đạp với giá chỉ 10.000 đồng trên giờ, khoảng 2,4 reais. Họ trầm trồ vì xe đạp ở đây dùng lốp không xăm, rất tiện lợi để tránh thủng lốp giữa đường. Ở Brazil, xe đạp hay bị thủng lốp, còn ở đây thì đúng là công nghệ, họ khen. Họ đạp xe qua một quảng trường mà họ ví như quảng trường Savassi ở Belo Horizonte, Brazil, nơi có những tòa nhà mang đậm dấu ấn kiến trúc Pháp. Sài Gòn vừa hiện đại vừa cổ kính, như một sự kết hợp hoàn hảo giữa Đông và Tây, họ nhận xét. Họ còn bắt gặp những người phụ nữ đội nón lá, mặc áo dài và che kín để tránh nắng. Nón lá đúng là biểu tượng của Việt Nam, vừa đẹp vừa thực dụng. Ở đây, mọi người che kín như ninja, nhưng nhìn vẫn siêu duyên dáng, họ cười. Họ cũng thấy những chiếc xe máy chở cả gia đình 4 người, những người bán hàng rong đẩy xe đầy trái cây và những cụ già ngồi nhâm nhi cà phê trên vỉa hè. Sài Gòn đúng là một thành phố không ngủ, mọi thứ diễn ra liên tục nhưng không hề mệt mỏi, mà rất sống, họ nói. Lịch sử và văn hóa, câu chuyện về Hồ Chí Minh. Không chỉ dừng lại ở ăn uống và khám phá, cặp đôi Brazil còn dành thời gian tìm hiểu về lịch sử Việt Nam và họ làm điều này một cách rất chân thành. Họ kể rằng Việt Nam có 4.000 năm lịch sử, từng bị Trung Quốc đô hộ hơn 1.000 năm, sau đó là thời kỳ các triều đại địa phương. Đến thế kỷ 19, Pháp đến và biến Việt Nam, Lào, Campuchia thành Đông Dương thuộc Pháp. Chúng tôi ngạc nhiên khi biết Việt Nam bị Pháp đô hộ sau cả khi Brazil độc lập, họ nói. Sau khi giành độc lập vào những năm 1950, Việt Nam bị chia cắt thành hai miền Bắc theo chủ nghĩa cộng sản và miền Nam được Mỹ hậu thuẫn, dẫn đến chiến tranh Việt Nam kéo dài đến thập niên 1970. Họ đặc biệt ấn tượng với Hồ Chí Minh, người mà họ gọi là biểu tượng của sự độc lập. Họ nhận ra rằng hình ảnh Bác Hồ xuất hiện trên mọi tờ tiền đồng, từ 1.000 đồng đến 500.000 đồng. Mỗi tờ tiền là một câu chuyện, từ hình ảnh Bác Hồ đến những công trình biểu tượng của Việt Nam như voi, cảnh nông thôn hay những tòa nhà hiện đại, họ trầm trồ. Họ còn biết rằng Sài Gòn, thủ đô cũ của miền Nam, đã được đổi tên thành thành phố Hồ Chí Minh để vinh danh vị lãnh tụ vĩ đại này. Thành phố này mang tên ông ấy và bạn có thể cảm nhận được tinh thần của ông ấy ở khắp mọi nơi, họ nói. Họ ngạc nhiên khi biết Việt Nam là một trong 5 quốc gia cộng sản còn lại trên thế giới, nhưng Sài Gòn không hề khép kín như họ tưởng. Thành phố này hiện đại hơn cả Bangkok, với những tòa nhà chọc trời, hệ thống thanh toán thẻ siêu tiện lợi và con người thì thân thiện đến không ngờ, họ nhận xét. Họ còn bị ấn tượng bởi sự cởi mở của người Việt. Từ nhân viên sân bay, người bán bánh mì, đến anh chủ cho thuê xe máy, tất cả đều mỉm cười và đối xử với họ như bạn bè. Ở Ấn Độ, chúng tôi từng gặp những người bán hàng rất trèo kéo, nhưng ở đây, mọi người chỉ cười và giúp đỡ, họ chia sẻ. Các bạn thân mến, và như một thước phim đẹp, hành trình 4 ngày đầu tiên tại Việt Nam của cặp đôi Brazil đã kết lại bằng một câu nói khiến cả cộng đồng mạng dậy sóng. 4 tháng ở Thái Lan không bằng 4 ngày ở Việt Nam. Không phải vì Việt Nam tốt hơn ở mọi mặt, mà là bởi nơi đây đã đánh thức trong họ một cảm giác rất thật, được chào đón, được kết nối, được sống. Từ những tô phở đậm đà, tiếng xe máy rì rào, đến nụ cười thân thiện trên từng khuôn mặt, Việt Nam không cần phải cố gắng tỏa sáng, vì bản thân đất nước này đã là một ngôi sao sáng thầm lặng. Với họ, Việt Nam không chỉ là một điểm đến, mà là nơi bắt đầu một chương mới. Còn với chúng ta, câu chuyện ấy là một lời nhắc nhở giản dị nhưng sâu sắc, hãy tự hào, vì chúng ta đang sống giữa một điều kỳ diệu mà nhiều người mơ cũng chưa từng thấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và đừng quên, Việt Nam không chỉ đẹp trong mắt người nước ngoài, mà còn là một kho báu đang chờ chính chúng ta khám phá lại mỗi ngày.